Nhà nhà công nghệ, người người công nghệ, cái gì chậm là bị đào thải, không ngoại lệ. Chúng tôi cũng vậy, máy không cập nhật, mất thị trường. Anh em làm xưởng nhìn quanh là biết, từ khâu làm phôi, ra hình tới hoàn thiện, tất cả thay đổi từng ngày. Khách hàng bây giờ khó tính, đơn hàng thì gấp, sản phẩm thì phải đẹp, chuẩn, nhanh. Sai một ly là đi nguyên lô, không theo kịp công nghệ, đồng nghĩa với việc mất khách. MASTER ATC1 TC2, con máy này sinh ra để đi đầu trong cuộc chiến công nghệ. Không nói cho vui, không nói cho sang, nó làm được. Nó xử lý những thứ mà máy thường bó tay, làm nhanh hơn, chuẩn hơn, phức tạp cỡ nào cũng giải quyết gọn. Thời buổi này chỉ có hai lựa chọn, nâng cấp hoặc bị bỏ lại. Xưởng gỗ cũng vậy, ai bám công nghệ thì sống, ai đứng lại thì bị bỏ lại phía sau. Chọn MASTER ATC1 TC2 chính là cách để mấy anh giữ vị thế, giữ khách, giữ tốc độ trong cái thời buổi mà mọi thứ chạy nhanh hơn mình tưởng.